Bài số 19, half red, half là nốt trắng, red là nghỉ, vậy half red đó chính là dấu lặn trắng. Ý nghĩa của dấu lặn trắng là khi ta gặp dấu lặn trắng thì chúng ta sẽ ngưng không đàn, và thời gian ngưng đó sẽ bằng một nốt trắng. Ký hiệu của dấu lặn trắng đó là phần tô đen nằm phía trên một đường thẳng, và đường thẳng này chính là dòng chính giữa của khu nhạc, hay là dòng thứ ba của khu nhạc. Vậy dấu lặn trắng sẽ nằm phía trên dòng thứ ba của khu nhạc. Đến đây chúng ta rất dễ nhầm lẫn giữa dấu lặn tròn và dấu lặn trắng, đó là quay lên hay là quay xuống, phần tô đen quay lên hay xuống. Để cho dễ nhớ thì chúng ta tưởng tượng hay nghĩ đến hát cái nón hay mũ đội trên đầu. Khi thấy hình dạng này thì chúng ta nghĩ đến half red, có nghĩa là dấu lặn trắng.